Chào mừng các bạn đến với kênh Bài học từ cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng lắng nghe một câu chuyện đầy cảm hứng về tình yêu, sự tha thứ và lòng bao dung. Đây là câu chuyện của chị Mai, một người phụ nữ vừa trải qua nỗi đau mất mát và gánh nặng cuộc sống, và Linh, một cô bé bất ngờ xuất hiện trong cuộc đời chị. Liệu tình yêu thương có thể chữa lành những vết thương trong tâm hồn và giúp con người đứng dậy sau những khó khăn? Hãy cùng theo dõi hành trình của họ trong video này. Chị Mai, một phụ nữ trung niên, sống trong một ngôi nhà nhỏ đơn sơ, là nơi chứa đựng bao kỷ niệm của cuộc sống hạnh phúc mà chị từng có. Trước khi tai nạn xảy đến, cuộc sống của chị là một bức tranh bình yên, với những buổi sáng rộn ràng tiếng cười của gia đình và những chiều tối ấm áp bên người chồng mà chị hết mực yêu thương. Nhưng tất cả những thứ ấy bỗng chốc sụp đổ chỉ trong một khoảnh khắc khi chồng chị qua đời trong một tai nạn giao thông. Đó là cú sốc không chỉ về mặt cảm xúc mà còn là một thử thách lớn trong cuộc sống của chị. Cái chết đột ngột của chồng để lại cho chị một vết thương lòng sâu sắc. Không chỉ mất đi người bạn đời, chị còn phải đối mặt với một mớ nợ nần mà chồng để lại, những khoản tiền chưa trả, những mối quan hệ chưa được giải quyết. Chị Mai luôn tự hỏi làm sao có thể sống tiếp trong hoàn cảnh này. Những ngày dài chìm trong cảm giác bế tắc, chị thường xuyên thức giấc giữa đêm, không biết làm sao để đối diện với thực tại. Mỗi sáng thức dậy, những suy nghĩ tiêu cực lại kéo chị vào vòng xoáy lo âu và đau khổ. Chị Mai không thể chấp nhận rằng cuộc sống của mình đã thay đổi quá nhanh chóng và quá đau đớn. Cảm giác cô đơn vây kín chị. Không có ai để chia sẻ những nỗi niềm này, không có ai để tìm sự an ủi. Những đêm dài chỉ có một mình chị trong căn phòng lạnh lẽo, suy nghĩ về những gì đã qua, về người chồng mà chị từng tin tưởng sẽ ở bên chị suốt đời. Và rồi, một ngày, khi chị đang mệt mỏi với cuộc sống, một cô bé tên Linh xuất hiện. Linh tự nhận là con gái của chồng chị, một đứa trẻ mồ côi không nơi nương tựa. Khi lần đầu tiên nhìn thấy Linh, chị Mai không thể tin vào mắt mình. Tại sao bây giờ, khi chị đang gồng gánh quá nhiều thứ, một cô bé lại xuất hiện và nói rằng cô là con gái của chồng chị? Chị không muốn nghe thêm bất kỳ điều gì nữa. Chị Mai cảm thấy bị xâm phạm. Linh, cô bé có đôi mắt to tròn, khuôn mặt ngây thơ, nhưng lại mang trong mình một câu chuyện mà chị không thể dễ dàng chấp nhận. Trong lòng chị vẫn còn nỗi đau lớn từ cái chết của chồng, và giờ đây, một đứa trẻ tự nhận là con của anh ấy lại xuất hiện trước mặt chị như một sự phản bội mà chị chưa kịp hiểu rõ. Một lần, Linh đến thăm chị Mai trong khi chị đang dọn dẹp nhà cửa. Cô bé bước vào một cách nhẹ nhàng, không ồn ào, chỉ với một lời chào nhỏ, chị cần giúp gì không? Mặc dù trong lòng chị Mai còn đầy sự bực bội và khó chịu, chị không thể từ chối sự chân thành trong ánh mắt của Linh. Nhưng thay vì cảm thấy bị làm phiền, chị Mai lặng lẽ gật đầu và để Linh giúp đỡ. Linh không chỉ giúp đỡ việc dọn dẹp nhà cửa mà còn chăm sóc chị Mai trong những công việc nhỏ như lau chùi bàn ăn hay lấy nước cho chị. Những hành động nhỏ bé này, dù không nhiều, nhưng lại là những cử chỉ chân thành không lời. Linh không bao giờ than phiền hay đòi hỏi gì, cô bé chỉ lặng lẽ làm tất cả vì nghĩ rằng chị Mai cần sự giúp đỡ. Ban đầu, chị Mai vẫn giữ thái độ lạnh nhạt, nhưng mỗi lần nhìn thấy Linh chăm chỉ và tận tâm, một phần trong lòng chị bắt đầu cảm nhận được sự ấm áp. Mỗi buổi sáng, Linh lại là người mang cho chị một cốc trà ấm, chăm chút cho chị từ những điều nhỏ nhặt nhất. Chị Mai không thể không cảm thấy sự kiên nhẫn và tình cảm mà cô bé dành cho mình. Tuy nhiên, chị vẫn còn nghi ngờ, không thể mở lòng hoàn toàn với cô bé. Chị Mai bắt đầu nhận ra rằng, dù cô bé chỉ là một đứa trẻ, nhưng những hành động ấy lại mang đến cho chị một cảm giác khác. Dần dần, những hành động chân thành ấy bắt đầu làm tan chảy lớp băng giá trong lòng chị. Chị không còn cảm thấy bực bội như trước, mà thay vào đó là một sự tò mò, một niềm tin bắt đầu được hình thành. Những ngày tiếp theo, Linh vẫn tiếp tục đến thăm chị Mai đều đặn. Mỗi lần cô bé xuất hiện, chị Mai lại cảm nhận được sự thay đổi nhỏ trong lòng mình. Dù chị chưa thể hoàn toàn mở lòng với Linh, nhưng những hành động chăm sóc của cô bé ngày càng khiến chị không thể làm ngơ. Mỗi buổi sáng, Linh đều mang đến cho chị một cốc trà ấm, chỉ đơn giản là ngồi im lặng bên cạnh chị một lúc, không nói gì, nhưng cũng đủ để chị cảm nhận được sự ấm áp mà cô bé mang lại. Một ngày nọ, khi chị Mai đang ngồi bên cửa sổ nhìn ra ngoài, Linh lại lặng lẽ bước đến bên chị, đặt một tấm chăn ấm lên vai chị mà không nói một lời. Cử chỉ nhẹ nhàng này khiến chị Mai không thể không cảm thấy ấm lòng. Trong khoảnh khắc ấy, chị nhận ra rằng Linh không chỉ đến để giúp đỡ, mà còn vì một lý do khác sâu xa hơn. Cô bé thực sự quan tâm đến chị. Chị Mai nhớ lại những ngày còn sống bên chồng, khi mọi thứ còn bình yên và hạnh phúc. Chị không thể không tự hỏi rằng liệu Linh có thực sự là con gái của chồng mình không, hay cô bé chỉ là một ai đó đang tìm cách bám víu vào chị trong lúc khó khăn. Cảm giác này cứ luẩn quẩn trong lòng chị mỗi khi nhìn vào ánh mắt ngây thơ và chân thành của Linh.
chị tự hỏi liệu mình có thể mở lòng với cô bé này hay không. Ví dụ cụ thể, một lần, khi chị Mai cảm thấy kiệt sức vì công việc nhà, Linh đã đứng sau chị mà không một lời nói. Chị Mai quay lại và thấy cô bé đang cầm một chiếc khăn lau nhẹ mồ hôi trên trán chị, sau đó nhẹ nhàng nói, chị mệt rồi phải không? Để em làm giúp chị nhé. Chị Mai cảm thấy nghẹn ngào trong lòng, bởi chưa bao giờ có ai đối xử với chị như vậy trong suốt thời gian qua. Chị Mai tự hỏi tại sao một đứa trẻ mồ côi lại có thể đối xử tốt với chị như vậy, trong khi chính chị lại còn đầy sự giận dữ và tổn thương. Nhưng mỗi lần Linh cười nhẹ, mỗi lần cô bé kiên trì giúp đỡ chị Mai lại dần nhận ra rằng sự quan tâm chân thành này có thể làm tan chảy bức tường băng trong trái tim chị. Những đêm khuya, khi chị Mai không thể ngủ vì nỗi lo về tương lai, Linh lại nhẹ nhàng ngồi cạnh giường chị, nói chuyện nhỏ nhẹ, kể những câu chuyện ngây thơ về cuộc sống của cô bé. Linh không yêu cầu gì, chỉ đơn giản là ngồi đó, lắng nghe chị, và đôi khi là đưa ra những lời khuyên ngây ngô nhưng lại rất chân thành. Những khoảnh khắc này khiến chị Mai cảm nhận được sự sẻ chia, dù chỉ là một lời nói đơn giản, nhưng lại khiến chị cảm thấy nhẹ lòng hơn. Chị Mai không thể không nghĩ về một câu hỏi mà từ lâu chị luôn tự hỏi chính mình, liệu Linh có thể là cơ hội để chị làm lại cuộc đời? Mặc dù ban đầu chị đã cố gắng tránh né sự hiện diện của cô bé, nhưng dần dần, chị nhận ra rằng Linh không phải là một mối nguy hiểm hay sự xâm phạm, mà là một người bạn chân thành, một cơ hội để chị học cách tha thứ và yêu thương một lần nữa. Dù chưa hoàn toàn chấp nhận Linh, nhưng những hành động nhỏ bé của cô bé khiến chị không thể tiếp tục giữ thái độ lạnh nhạt mãi được. Mỗi lần chị Mai cảm thấy mệt mỏi và chán nản, Linh lại là người luôn ở bên cạnh, mang đến cho chị những điều nhỏ bé nhưng ý nghĩa. Những cử chỉ của Linh không lớn lao, không ồn ào, nhưng lại là những ánh sáng trong một cuộc sống đầy bóng tối. Điều này khiến chị Mai bắt đầu nhận ra rằng, có thể những thay đổi lớn trong cuộc sống không nhất thiết phải đến từ những sự kiện lớn lao hay thay đổi lớn, mà đôi khi chỉ cần một tình cảm chân thành, một hành động nhỏ từ người khác, đã có thể làm thay đổi cả cuộc đời. Chị Mai bắt đầu cảm nhận rằng sự tồn tại của Linh có thể mang đến cho chị những cơ hội mới không phải để thay thế quá khứ, mà là để bắt đầu lại một cách khác, một cách tự do và nhẹ nhàng hơn. Chị cảm thấy Linh như một món quà, dù không phải là điều chị mong muốn lúc đầu, nhưng lại chính là thứ mà chị cần trong thời gian này. Chị Mai nhận thấy rằng những hành động nhỏ bé của Linh đã dần dần thay đổi cách nhìn nhận của chị về cô bé. Ban đầu, chị cảm thấy khó chịu và không muốn chấp nhận Linh vào cuộc sống của mình. Nhưng khi nhìn thấy sự kiên nhẫn và lòng tốt của cô bé, một phần trong chị bắt đầu cảm thấy ấm áp. Mỗi buổi sáng, Linh sẽ nhẹ nhàng chuẩn bị bữa sáng cho chị, đôi khi là những món ăn đơn giản nhưng đầy tình cảm. Mỗi buổi tối, khi chị Mai làm việc xong, Linh lại giúp chị dọn dẹp nhà cửa mà không một lời ca thán. Cô bé không hề đòi hỏi gì, chỉ làm tất cả mọi việc vì sự quan tâm chân thành. Dù cho chị Mai vẫn chưa thể hoàn toàn mở lòng, nhưng mỗi lần nhìn vào đôi mắt trong sáng của Linh, chị cảm nhận được sự yêu thương mà cô bé dành cho mình. Chính sự kiên trì này đã giúp chị Mai nhận ra rằng Linh không phải là một gánh nặng hay sự thay thế cho chồng chị, mà là một cơ hội để chị chữa lành những vết thương trong lòng. Linh, bằng sự chân thành và tình cảm của mình, giúp chị Mai hiểu rằng yêu thương và tha thứ là điều quan trọng nhất để bắt đầu lại cuộc sống. Dần dần, sự hiện diện của Linh đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của chị Mai. Mỗi ngày, những cử chỉ chăm sóc, dù nhỏ nhưng đầy tình cảm, đã giúp chị Mai mở lòng hơn. Một lần, khi chị Mai đang buồn bã ngồi trong phòng, Linh bước vào, mang theo một cốc nước ấm và ngồi bên cạnh chị. Cô bé không nói gì, chỉ ngồi lặng lẽ, và điều đó khiến chị Mai cảm thấy được sự đồng cảm sâu sắc mà cô bé mang đến. Chị Mai bắt đầu nhận ra rằng, những gì Linh làm không phải là gánh nặng mà là những hành động thực sự đáng quý. Dù có nhiều lúc chị không hiểu vì sao Linh lại tốt với chị như vậy, nhưng sự kiên nhẫn của cô bé đã dần dần làm tan biến sự khô cứng trong trái tim chị. Chị Mai không còn cảm thấy một mình nữa. Linh trở thành người bạn chân thành, một người không chỉ giúp đỡ chị trong công việc nhà mà còn là người chia sẻ những cảm xúc mà chị không thể nói ra với ai. Những ngày tháng tiếp theo, chị Mai không còn cảm thấy sự khó chịu khi Linh ở bên cạnh. Thậm chí, chị còn tìm thấy niềm vui trong những khoảnh khắc đơn giản như cùng Linh trò chuyện, hay chia sẻ những ký ức vui vẻ về gia đình cũ. Chị bắt đầu thấy rằng, Linh không phải là sự thay thế cho những gì đã mất, mà chính là một cơ hội để chị chữa lành, bắt đầu lại từ những điều giản dị và tìm lại niềm vui trong cuộc sống. Dù vẫn còn nhiều nỗi đau chưa thể nguôi ngoai, nhưng mỗi ngày trôi qua với Linh bên cạnh, chị Mai lại cảm nhận được một sự thay đổi lớn trong bản thân. Sự kiên nhẫn, sự chân thành của Linh dần dần xua tan đi những nỗi lo âu và đau khổ trong lòng chị. Chị bắt đầu hiểu rằng, để có thể yêu thương và tha thứ, không phải là một điều dễ dàng,
Nhưng nếu mình mở lòng và chấp nhận, tình yêu sẽ tìm đến và giúp mình vượt qua mọi khó khăn. Chị Mai bắt đầu cảm thấy một sự thay đổi sâu sắc trong lòng khi quyết định mở lòng và chấp nhận Linh như một phần trong gia đình của mình. Dù những vết thương trong quá khứ vẫn còn đau nhức, chị không để chúng ngăn cản con đường phía trước. Thay vào đó, chị chọn cách bước qua chúng để xây dựng một cuộc sống mới, một gia đình mới. Mỗi ngày trôi qua, tình cảm giữa hai mẹ con ngày càng thấm đẫm hơn với những hành động yêu thương và sự chăm sóc lẫn nhau. Chị Mai bắt đầu hiểu rằng để có thể chữa lành những nỗi đau trong lòng, điều quan trọng không phải là quên đi quá khứ, mà là biết tha thứ và mở lòng để đón nhận những điều tốt đẹp phía trước. Linh không chỉ là đứa trẻ mồ côi mà chị từng coi là sự xâm phạm vào cuộc sống của mình. Cô bé trở thành một nguồn động viên, một người bạn đồng hành giúp chị tìm lại niềm tin vào cuộc sống. Chị không còn cảm thấy cô đơn hay thiếu thốn tình cảm, mà thay vào đó là cảm giác gắn kết và hạnh phúc khi được yêu thương và chăm sóc bởi chính đứa trẻ mà chị từng từ chối. Một ngày, khi hai mẹ con cùng nhau đi dạo trong công viên, Linh nắm tay chị Mai và nhẹ nhàng nói, cảm ơn chị vì đã yêu thương em. Những lời này khiến chị Mai nghẹn ngào, cảm thấy trái tim mình ấm lại. Những tháng ngày khó khăn và đầy đau khổ dường như tan biến trong khoảnh khắc ấy. Chị nhận ra rằng tình yêu gia đình không chỉ là một khái niệm trừu tượng, mà là những hành động cụ thể, những khoảnh khắc bình dị nhưng đầy ý nghĩa. Đó chính là tình yêu và sự sẻ chia từ trái tim, là tất cả những gì chị cần để có thể tiếp tục bước tiếp, không còn nhìn lại quá khứ mà sống trọn vẹn với hiện tại. Chị Mai sau một thời gian dài chữa lành vết thương trong lòng và xây dựng lại cuộc sống với Linh, dần nhận ra rằng mình không còn cô đơn nữa. Linh, cô bé mà chị từng nghi ngờ, đã trở thành niềm an ủi, là nguồn động viên mạnh mẽ giúp chị tìm lại niềm tin vào tình yêu và cuộc sống. Mối quan hệ giữa hai người ngày càng gắn kết, và chị Mai bắt đầu hiểu rằng cuộc sống không phải chỉ là những nỗi đau, mà còn có tình yêu thương chân thành. Dù vẫn giữ trong mình những ký ức về người chồng cũ, nhưng chị Mai không thể phủ nhận rằng, khi Linh trở thành một phần quan trọng trong cuộc sống của mình, trái tim chị bắt đầu rộng mở hơn. Và rồi, có một ngày, khi Linh đã đủ lớn, và mọi thứ xung quanh chị đã dần ổn định, chị Mai gặp một người đàn ông tên Khang, một người bạn cũ của gia đình, người đã luôn ủng hộ chị trong suốt thời gian qua. Khang là người nhẹ nhàng, thấu hiểu và luôn quan tâm đến chị. Họ dần bắt đầu tìm hiểu nhau, và những cảm xúc mà chị Mai tưởng chừng đã mất đi dần dần được hồi sinh. Một buổi tối, khi hai người trò chuyện về những điều giản dị trong cuộc sống, Khang nhẹ nhàng nói, em xứng đáng có được hạnh phúc, Mai. Những lời này khiến chị Mai cảm thấy trái tim mình rung động, không chỉ vì sự quan tâm của Khang, mà còn vì chị nhận ra rằng mình không còn sợ hãi nữa. Chị có thể bắt đầu lại từ đầu, yêu thương một lần nữa mà không cần phải đắn đo hay lo lắng về quá khứ. Chị Mai quyết định đón nhận tình yêu mới, một tình yêu đầy hy vọng và sự sẻ chia. Và một ngày, khi mọi thứ đã sẵn sàng, chị Mai và Khang tổ chức một buổi lễ nhỏ, chính thức bắt đầu cuộc sống mới cùng nhau, trong sự chúc phúc và yêu thương của Linh. Mặc dù mọi thứ vẫn chưa hoàn hảo, nhưng chị Mai biết rằng, mình đã tìm thấy hạnh phúc lần nữa không phải vì ai đó thay thế chồng cũ, mà là vì tình yêu thật sự, chân thành, và tình cảm gia đình mà chị và Linh đã xây dựng. Kể từ ngày quyết định mở lòng đón nhận tình yêu mới, chị Mai cảm thấy cuộc sống của mình đã thay đổi theo một cách đầy tươi sáng. Mỗi sáng thức dậy, chị không còn chỉ có những lo âu, những nhớ nhung về quá khứ, mà thay vào đó là một cảm giác bình yên, đầy hy vọng. Cảm giác khi có một người đàn ông như Khang ở bên cạnh, nhẹ nhàng quan tâm và chia sẻ mọi buồn vui với chị, khiến chị nhận ra rằng tình yêu không phải là một điều gì quá xa vời. Đôi khi, tình yêu đến từ những điều giản dị, từ những buổi tối cùng nhau ngồi trò chuyện, từ những cái nắm tay ấm áp trong những lúc khó khăn. Khang không chỉ là một người bạn đồng hành mà còn là người bạn đời mà chị Mai cần. Anh không cố gắng thay thế quá khứ của chị, mà thay vào đó, anh yêu thương chị vì chính con người chị, vì những gì chị đã vượt qua. Sự thấu hiểu và kiên nhẫn của Khang giúp chị Mai dần cảm thấy nhẹ lòng, không còn lo sợ rằng mình sẽ lại phải chịu đựng thêm một lần nữa những tổn thương tình cảm. Linh, cô bé mà chị Mai đã đón nhận, cũng ngày càng gắn kết hơn với Khang. Hai người đã trở thành một gia đình, với những niềm vui nho nhỏ, với những lần cả nhà cùng nhau đi dạo, ăn uống hay chỉ đơn giản là trò chuyện trong những đêm khuya. Linh đã trở thành con gái của Khang, không chỉ về mặt pháp lý mà còn trong trái tim anh. Anh đối xử với Linh như chính con gái của mình, yêu thương và chăm sóc cô bé bằng tất cả trái tim. Một ngày, khi ba người cùng nhau tổ chức một buổi picnic ngoài trời, Linh bất ngờ nói, cảm ơn chị Mai và chú Khang vì đã cho con một gia đình mới. Những lời nói ấy khiến chị Mai không khỏi xúc động. Chị ôm Linh vào lòng và cảm nhận được tình cảm mà cô bé dành cho mình. Chị hiểu rằng, dù cuộc sống không bao giờ dễ dàng,
nhưng chính những người thân yêu và tình yêu chân thành sẽ giúp mình vượt qua mọi khó khăn. Cảm giác hạnh phúc trong chị Mai không phải là sự hoàn hảo của một gia đình mà là sự trọn vẹn trong cảm xúc, là sự yêu thương và chăm sóc mà họ dành cho nhau. Dù có lúc quá khứ vẫn hiện về, nhưng chị biết rằng mình đã học được cách buông bỏ và sống trọn vẹn với hiện tại. Chị Mai không còn sợ hãi nữa, chị hiểu rằng tình yêu thật sự sẽ không bao giờ bỏ rơi chị, và từ đó, chị và gia đình nhỏ của mình sẽ cùng nhau xây dựng một tương lai mới đầy hy vọng và tình thương. Kết luận, câu chuyện của chị Mai, Linh và Khang không chỉ là một hành trình tìm lại tình yêu và sự bình yên trong cuộc sống mà còn là một bài học sâu sắc về lòng kiên trì, sự tha thứ và sức mạnh của tình cảm gia đình. Dù phải trải qua những thử thách, nỗi đau mất mát và cảm giác cô đơn, chị Mai đã học được rằng, để có thể chữa lành những vết thương trong lòng, điều quan trọng nhất là biết mở lòng và đón nhận những cơ hội mới. Linh, dù chỉ là một đứa trẻ mồ côi, lại trở thành món quà lớn nhất mà cuộc sống ban tặng cho chị, giúp chị không chỉ vượt qua đau thương mà còn tìm lại niềm tin vào tình yêu và cuộc sống. Tình yêu không phải lúc nào cũng đến theo cách chúng ta mong muốn, nhưng khi chúng ta mở lòng và chấp nhận sự thay đổi, chúng ta sẽ nhận ra rằng mỗi người, mỗi khoảnh khắc trong cuộc đời đều có thể là một nguồn động lực để chúng ta sống tốt hơn. Chị Mai đã tìm lại được niềm vui, tình yêu và sự gắn kết gia đình mà chị từng nghĩ đã mất đi vĩnh viễn. Bài học từ câu chuyện này là đừng bao giờ từ bỏ hy vọng, dù cuộc sống có khó khăn và đầy thử thách. Hạnh phúc luôn đến vào lúc ta ít ngờ nhất, và đôi khi, điều ta cần chỉ là một trái tim rộng mở để đón nhận những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang lại. Chị Mai đã chứng minh rằng, một trái tim sẵn sàng yêu thương và tha thứ có thể chữa lành tất cả, và gia đình không phải chỉ là máu mủ, mà là những người sẵn lòng yêu thương nhau, chăm sóc nhau và cùng nhau vượt qua mọi khó khăn.